Dạ. Thế là bữa mình cúp điện rồi bật lại nó không lên luôn anh? Dạ. Không phải cúp điện, kiểu như cúp mấy ngày nó mới lên, một tuần mới lên. Dạ. Đó. Nên bây giờ mới để điện, không dám cúp. Dạ. Cái này giờ mình để điện hoặc cúp điện? Thì chỉ cúp cũng là bình thường không sao? Bình thường. Cúp nó tắt không? Dạ không. Không, bà kêu để cho bà ấy. Bắt kêu để điện cho bà. Cái này sửa xong rồi để vậy cho bà luôn. Dạ. Được không anh, hay lấy bịch này? Được rồi. Cái thử bịch này. Ngồi lên. Cái bịch này bự lắm nè.